Hôm nay là hai nhân vật này sẽ đi mua cái máy Tiện tay. Tiện tay. Ủa sao họ bên đây vậy? Đây là văn phòng của Việt Tablet nha các bạn. Ủa bên mình có bán cả dây Apple Watch nè. Ok. Đây là cái hộp máy của mình. Rồi em lại check thử coi. Full box luôn nè. Dạ anh mở đi. Đâu hàng mới mà em, hàng mới mà đâu cần phải test gì đâu. Chưa khui được nha. Chưa khui được, phải thanh toán cái mới khui được. Check. Mình check mã thôi. Check email đi. Em check cho. Ừ. Wow, 2 sim phải không? Đúng rồi. 2 sim vật lý luôn. Wow, được. Check cho anh. Đây là thanh niên cũng mới mua S10 Plus. Dàn cam đẹp ta. Hết 10 năm rồi. Chế độ bảo hành. Đây là chế độ bảo hành Việt Tablet. Máy của mình là sẽ được bảo hành để trả là 30 ngày là một đổi một, và sau thời gian đó thì nếu đổi phần cứng thì sẽ được bảo hành thêm 12 tháng phải không anh? Ngày nay có cái gói bảo hành 6 tháng là 12 tháng. Số này và check là chưa được đây. Ok bạn, em tự rồi. Nhưng mà có Apple Care là em có bữa anh có đưa cho em cái giấy, cả giấy trong hộp luôn á, em thanh toán đi. Dạ. Ê, nhưng mà ý em nếu như em đi bảo hành thì sẽ như thế nào anh? Em sẽ làm em nhận nhiệm vụ là đi đỡ giùm anh, đỡ trả giùm anh đúng không? Ok. Anh mang qua cái giai đoạn FPT bán là giấy. Tại vì ở mình cũng tham khảo rồi cái mã mà THA thường thì sẽ những cái mã nước ngoài thì sẽ không được bảo hành tại Việt Nam Apple Care. Giấy nó hơi có quyền lực chút xíu. Ủa 1,2 triệu gì nhiều dữ vậy? 1,2 triệu gì nhiều lắm thế? Nãy mới nói còn 1,2 triệu mà. Ông triệu 2 mà. Chứ mình mua cái máy này cũng còn có 2 triệu. Xong đến lúc thanh toán Mày hay quá. Ủa vậy đi Hà Nội chi vậy? Đi thăm người yêu hả? Đến lúc thanh toán rồi lên 8 triệu ấy là có tiền mua. Đúng rồi. Còn giờ hết rồi, giờ không hỏi thêm. Đây là S10 Plus của Tấn mua nè. M15G. M15G luôn, bán hàng phải không? Bán hàng. Mua bản hàng chi? Mua bà bản Mỹ đi, có Snapdragon mà xài Exynos nó giật lắc lắm. Bản hàng là Snap, bản Mỹ là Exynos. Này Snap hả? Này Snap. Ồ ghê vậy. Nhưng mà hai sim thì thêm sim. Nhưng mà cái bản Mỹ có 2 sim mà nó có 1 sim thôi. Rất là xài. S10 Plus. Bữa mua ở đâu? Đó, có 15 rồi, mua dưới Vũng Tàu. Dưới Vũng Tàu phải. Mua dưới Vũng Tàu hả? Bao tiền? Mua 1,5 triệu. 10,5 triệu hả? Hợp lý đó. Đây là phiếu bảo hành bên được đặt đấy. Khổ ra. Ôi mua cái vậy. Wow. Giữ này lại em.
Rồi, cái này là sách hướng dẫn sử dụng và trong đây sẽ có một que chọc sim, và cái này chỉ có bản Product Red mới có nha các bạn. Đây là bản ZA2 sim vật lý luôn, lát mình sẽ test thử xem cái ổ sim như thế nào. Ở bên trong hộp phụ kiện thì sẽ có một sạc, một cốc zin, một tai nghe zin, và một cổng cáp Lightning zin. Rồi giờ mà đóng lại trả cho chủ thôi chứ mình không có quyền hạn gì trong đây rồi. Thấy em có khổ không? Ủa không sướng hả? Khổ trời. Màu này đúng đẹp luôn nè. Em lật mặt lưng lại cho anh xem màu kìa. Đây là màu soi kỹ. Cho anh xem chân sạc cái màu. Mặt trước. Rồi đây là bước kích hoạt. Để em đưa điện thoại em ra. iOS em trên 12 thì XR, iPhone XR bản ZA 2 sim. Không, nhưng mà đúng rồi đó, tại vì nếu mà bản Mỹ thì nó sẽ rẻ hơn, tại vì bản ZA thì nó 2 sim cho nên nó mắc hơn chút đỉnh. Bản Mỹ hiện tại là đang không có đúng không? Hết hàng đúng không? Có nhưng mà mắc. iPhone Reel thì nó sẽ như thế nào. Như bạn thấy rồi, nãy giờ mình bóc hộp thì một cái hộp Reel á, cái thứ nhất là màu sắc của nó, chất liệu của nó, mình cảm nhận được một sự xịn ở đây, xịn sò. Và khi một cái điểm nữa khi mà những cái hộp phách không có, đó chính là mình chỉ cần đưa cái hộp mình lên và nó sẽ tự động mở ra, không cần phải lắc bất cứ gì hết, mình chỉ cần như vậy là nó sẽ ra được rồi. Tai nghe này thì cái tai nghe này á, nó sẽ cái màn loa của nó sẽ hiện rõ là hai cái lỗ loa trên đây, thì rõ hai cái lỗ loa lên, và chất liệu của nó thì mình sờ sẽ cảm thấy nó rất là mịn và dai. Bây giờ là sao dung lượng đầy rồi em, tại vì em hết iCloud, hết dung lượng iCloud rồi, không sao đâu, cái đó mình tạm không quan tâm. Mình check cho anh kỹ camera xíu, đi mua máy mình check kỹ camera. Em check camera kỹ cho anh, em thử quay một đoạn video rồi bấm quay, sau đó rung tắt máy thử. Rồi được rồi, chụp thử tấm hình, zoom ra zoom vô. Ok, iOS này hơi cũ. Rồi, để thử camera trước có chụp được chân dung không. Camera trước vẫn chụp được chân dung. Rồi camera sau. Ok,
cái chức năng khác thì không quan tâm. Cho anh coi cái slow motion của nó, tay nét có tốt hay không. Ok, quay thử một đoạn. Tiếp theo là cái những phần chức năng trên đây. Ok, có True Tone, có Night Shift,